Những việc nhỏ trong nhà như thế này, gọi thợ thì tốn thời gian mà không phải lúc nào cũng cần. Từ ngày có bộ dụng cụ này, những việc sửa chữa đơn giản mình đều tự làm được. Trong hộp có đầy đủ tua vít 12 đầu, kìm, búa, thước dây, băng dính điện và bút thử điện. Lắp kệ, siết ốc bàn ghế, sửa đồ điện gia dụng hay kiểm tra điện đều rất tiện. Hộp nhựa cứng cáp, cất gọn không chiếm diện tích. Gia đình nào cũng nên chuẩn bị sẵn một bộ.